Xin được chào mừng tất cả các bậc phụ huynh cũng như là các con đã đến với Yersin School Tour số đầu tiên của trường lên cấp tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông Yersin Đà Lạt. Okay, do you want handshake? Nhiệt liệt chào mừng quý vị phụ huynh cùng các con đã đến thăm trường Yersin.